Hướng dẫn gia hạn visa Việt Nam dành cho người nước ngoài. Người nước ngoài đang làm việc và sinh sống tại Việt Nam nhưng visa sắp hết hạn. Vậy thì có thể gia hạn visa để tiếp tục ở lại hay không? Bạn hoàn toàn có thể gia hạn visa Việt Nam nếu bạn đang trong tình huống tương tự. Thì video này là một video hữu ích dành cho bạn. Hi, xin chào mọi người. Mình là Ngân đến từ Tân Văn Lan Travel. Hiện tại thì Việt Nam cung cấp đa dạng loại visa dành cho người nước ngoài. Tùy vào mục đích nhập cảnh mà thị thực có thời hạn từ 3 tháng, 1 năm, thậm chí lên đến 5 năm. Vậy thì trong trường hợp visa Việt Nam của bạn đang sắp đến ngày hết hạn nhưng bạn lại chưa muốn rời khỏi Việt Nam, vậy thì bạn bắt buộc phải thực hiện thủ tục gia hạn visa theo quy định hiện hành. Vậy thì hôm nay hãy cùng Ngân tìm hiểu thủ tục gia hạn visa Việt Nam dành cho người nước ngoài ở trong video này nhé. Dưới đây mình sẽ chia sẻ một số đối tượng và một số loại visa được phép gia hạn theo quy định như sau. Nếu như bạn là công dân nước ngoài đang sử dụng visa hoặc là thẻ tạm trú có ký hiệu là TT nhập cảnh vào Việt Nam với mục đích là thăm thân, ở trong trường hợp này thì thời hạn có thể gia hạn visa của bạn đó là từ 3 tháng cho đến 3 năm. Bạn là nhà đầu tư nước ngoài hoặc là đại diện doanh nghiệp và sở hữu visa hoặc là thẻ đầu tư có ký hiệu là DT, thời gian gia hạn thêm từ 6 tháng cho đến 3 năm. 3. Là trường hợp người nước ngoài có giấy phép lao động tại Việt Nam và sử dụng visa hoặc là thẻ tạm trú có ký hiệu là LD. Thời gian gia hạn thêm từ 1 tháng cho đến 2 năm. 4. Cuối cùng là về các ban quản lý, chuyên gia lao động người nước ngoài qua Việt Nam công tác và đang sử dụng visa thương mại có ký hiệu là DN. Trong trường hợp này thì có thể gia hạn từ 1 tháng cho đến 3 tháng. Tuy nhiên thì để gia hạn được visa Việt Nam thì người nước ngoài cần phải đảm bảo các điều kiện sau. 1. Visa của bạn phải còn thời hạn. Tức là khi mà mình thực hiện thủ tục gia hạn visa trong thời gian visa của bạn sắp hết, chứ không phải là để visa hết hạn rồi thì mình mới làm thủ tục gia hạn thì hoàn toàn không hợp lý. Nếu mà để visa hết hạn rồi thì bạn mới đi thực hiện thủ tục gia hạn thì khả năng cao là bạn phải nộp phạt quá hạn nếu trong trường hợp visa của bạn đã quá hạn quá 15 ngày và phải thực hiện thủ tục xuất cảnh ra khỏi Việt Nam theo quy định. Mức phạt quá hạn visa theo Nghị định 144 thì Tân Văn Lan đã chia sẻ ở video trước đó. Các bạn có thể xem chi tiết lại tại đây nhé. 2. Bạn không thuộc trong những trường hợp buộc xuất cảnh ra khỏi Việt Nam. 3. Hộ chiếu phải còn thời hạn và thời hạn còn lại của hộ chiếu phải dài hơn thời hạn của visa ít nhất là 1 tháng. 4. Người nước ngoài phải hoàn thành việc khai báo tạm trú tại các trang thông tin điện tử của tỉnh, thành phố hoặc có thể khai báo tạm trú tại công an phường xã nơi đang tạm trú bằng cách điền trực tiếp vào tờ khai NA17. 5. Người nước ngoài cần hoàn thành hồ sơ bảo lãnh nhập cảnh như lúc xin visa thì người nước ngoài cần ủy quyền cho công ty hoặc là cá nhân mời bảo lãnh để hỗ trợ phần hồ sơ này. 6. Có giấy tờ chứng minh đủ điều kiện xin gia hạn visa. Khi bạn đáp ứng đủ 6 điều kiện trên thì bạn mới có thể tiến hành gia hạn visa. Đối với thủ tục gia hạn visa Việt Nam cho người nước ngoài thì bạn cần chuẩn bị với các đầu mục hồ sơ như sau. 1. Hộ chiếu của người nước ngoài còn thời hạn theo quy định bản gốc. 2. Visa của người nước ngoài còn thời hạn. 3. Tờ khai đề nghị xin gia hạn visa. 4. Giấy xác nhận tạm trú có mộc và chữ ký của công an địa phương. 5. Tờ khai chứng minh xin gia hạn visa của người nước ngoài. Tuy nhiên thì trên đây là những giấy tờ cơ bản, vẫn sẽ tùy thuộc vào lúc bạn nhập cảnh vào Việt Nam bằng loại visa gì và mục đích gì mà cần cung cấp thêm những loại hồ sơ và giấy tờ khác. Cụ thể, diện visa lao động ký hiệu LD1, LD2 sẽ cần cung cấp thêm giấy phép lao động, giấy miễn giấy phép lao động, giấy phép kinh doanh sơ công chứng hoặc là những giấy tờ của cơ quan có thẩm quyền cấp liên quan đến việc hoạt động của doanh nghiệp. Tiếp theo đó là mẫu chữ ký con dấu form NA16. Tiếp theo, giấy giới thiệu, lý giải việc đương đơn được sử dụng làm lao động tại công ty sẽ được thực hiện thủ tục làm gia hạn visa
Và cuối cùng đó là ảnh cá nhân 4x6. Tiếp theo đó là đối với diện visa đầu tư thì sẽ cần bổ sung thêm 5 loại giấy tờ cần thiết. Thứ nhất đó là ủy nhiệm chi chuyển tiền từ tài khoản cá nhân người nước ngoài đầu tư vào doanh nghiệp Việt Nam. Thứ hai đó là báo cáo thuế quý gần nhất của doanh nghiệp tại Việt Nam. Thứ ba đó là giấy chứng nhận đầu tư. Thứ tư đó là bản sao y công chứng giấy phép kinh doanh công ty Việt Nam. Và cuối cùng là giấy giới thiệu con dấu chữ ký mẫu form NA16. Diện visa thăm thân, giấy tờ chứng minh quan hệ thân nhân, bản sao y chứng thực chứng minh nhân dân hoặc hộ chiếu của vợ, chồng, người Việt Nam, người bảo lãnh, xác nhận tạm trú của công an phường nơi người nước ngoài đang tạm trú. Lưu ý đối với loại giấy tờ này, nếu đã từng nộp tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh thì không cần nộp lại trong lần gia hạn tiếp theo, nếu cùng một người đã ký hồ sơ lần trước đó. Diện visa 3 tháng một lần, 3 tháng nhiều lần, dưới 1 năm, 2 năm, 3 năm thì sẽ cần chuẩn bị thêm giấy giới thiệu của doanh nghiệp, tổ chức nếu đương đơn nước ngoài được các tổ chức hoặc doanh nghiệp bảo lãnh. Bản sao có công chứng các tài liệu hồ sơ pháp lý của doanh nghiệp, tổ chức bảo lãnh cho người nước ngoài. Giấy phép lao động, miễn giấy phép lao động. Sau khi chuẩn bị một bộ hồ sơ hoàn chỉnh thì các bạn nộp tại phòng quản lý xuất nhập cảnh hoặc cục quản lý xuất nhập cảnh. Tùy vào loại visa của mình trước đó được cơ quan nào cấp thì nộp gia hạn tại ở cơ quan đó. Hoặc cũng có thể thực hiện online trên cổng dịch vụ công quốc gia. Các bước thực hiện như sau. Bước 1. Tiến hành đăng ký tài khoản dịch vụ công của doanh nghiệp bảo lãnh người nước ngoài. Về thủ tục này thì Tân Văn Lan cũng đã nói về trước đó trong những video clip trước. Các bạn có thể nhấn xuống phần mô tả để xem lại chi tiết nhé. Bước 2. Tiến hành upload bản scan hồ sơ gia hạn visa Việt Nam tại cổng dịch vụ công quốc gia. Đăng nhập cổng dịch vụ công quốc gia Bộ Công an. Nếu là visa do doanh nghiệp bảo lãnh thì sẽ cắm USB ký số vào máy tính. Nếu là visa thăm thân thì sẽ đăng nhập bằng tài khoản VNeID. Truy cập cổng dịch vụ công quốc gia Bộ Công an. Phần link thì Ngân sẽ gắn ở phần mô tả cho mọi người. 1. Khi bấm đăng nhập, các bạn chọn tài khoản cấp bởi cổng dịch vụ công quốc gia, chọn USB ký số và bấm đăng nhập sẽ hiển thị danh sách chứng thư số. Bạn sẽ chọn chứng thư số công ty bảo lãnh người nước ngoài xin gia hạn visa và bấm OK. Còn trường hợp gia hạn visa thăm thân thì bạn sẽ đăng nhập bằng VNeID. 2. Ở đây bạn đăng nhập thì sau khi mà đăng nhập bằng USB ký số rồi, bạn sẽ phải bấm mật khẩu. Đây là giao diện sau khi đăng nhập tài khoản dịch vụ công quốc gia dành cho doanh nghiệp. 3. Bạn chọn mục nộp hồ sơ sau trực tuyến. Đây là danh sách thủ tục dịch vụ công trực tuyến. 4. Ở phần nhập từ khóa tìm kiếm, bạn nhập gia hạn. Đây là danh sách bộ thủ tục gia hạn dành cho người nước ngoài. Bạn chọn gia hạn tạm trú cho người nước ngoài tại Việt Nam thực hiện tại cấp tỉnh. 5. Ở trang này sẽ hiển thị các bước hướng dẫn nội dung liên quan đến gia hạn tạm trú cho người nước ngoài tại Việt Nam. Mọi người có thể xem hướng dẫn ở các mục dưới đây. 6. Bấm nộp hồ sơ. Ở đây bạn chọn cơ quan giải quyết hồ sơ. Thì công ty người nước ngoài làm việc có trụ sở ở tỉnh nào thì sẽ thực hiện thủ tục gia hạn của phòng quản lý xuất nhập cảnh của tỉnh đó. Ở đây Ngân chọn Công an thành phố Hồ Chí Minh. 7. Ở một người đề nghị các bạn sẽ nhập thông tin người nước ngoài cần gia hạn visa. Một mẹo nhỏ dành cho các bạn khi apply hồ sơ. Các bạn tải lên mặt hộ chiếu của người nước ngoài lên trước thì ở một thông tin sẽ tự động điền hiển thị một số thông tin cơ bản trong hộ chiếu như tên, số hộ chiếu, có giá trị đến ngày bao nhiêu. 8. Ở một cơ quan, tổ chức, cá nhân hoặc thân nhân người Việt Nam bảo lãnh, các bạn sẽ nhập thông tin doanh nghiệp bảo lãnh của người nước ngoài hoặc thông tin thân nhân bảo lãnh. 9. Về thời gian gia hạn tạm trú có thể được gia hạn từ 1 tháng cho đến 3 tháng, tùy cơ chế từng tỉnh. Vì vậy, ở dòng gia hạn tạm trú đến ngày, bạn cân đối để thời gian nhập theo phù hợp. 10. Ở một lý do trường hợp này là làm việc, những điều cần trình bày thêm thì bạn giải trình lý do người nước ngoài ở lại làm việc thêm một khoảng thời gian bạn muốn gia hạn. 12. Tiếp đến thành phần hồ sơ của bạn sẽ tải bản scan tờ khai đề nghị cấp thị thực gia hạn tạm trú là mẫu NA5 đã chuẩn bị trước đó. 13. Hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế của người nước ngoài. Bạn sẽ tải hình ảnh mặt hộ chiếu và hình visa nhập cảnh của người nước ngoài đang sử dụng. 14. Giấy tờ chứng minh lý do được cấp thị thực.
bạn sẽ tải bản scan một số giấy tờ liên quan. 15. Đồng ý và tiếp tục bạn sẽ kiểm tra thông tin đã khai một lần nữa. Sau khi kiểm tra thông tin xong, bạn nhập mã xác nhận, click vào ô tôi xin chịu trách nhiệm trước pháp luật về tờ khai trên và bấm nộp hồ sơ. Sau khi đã upload hồ sơ xong rồi thì đương đơn cần thực hiện thanh toán lệ phí gia hạn visa online. Tiếp đó, người đại diện sẽ mang hồ sơ cứng đến cục hoặc là phòng quản lý xuất nhập cảnh để đối chiếu thông tin. Bước 3. Tiếp nhận và xét duyệt hồ sơ. Nếu hồ sơ của bạn cung cấp đã đầy đủ thì sẽ được tiếp nhận và xét duyệt. Còn nếu trong trường hợp hồ sơ của bạn cần được cung cấp và yêu cầu bổ sung thì sẽ được thông báo tại Cổng Dịch vụ Công Quốc gia. Bạn cần phải thực hiện bổ sung theo đúng yêu cầu của quy định. Bước 4. Nhận kết quả xin gia hạn visa Việt Nam. Khi mà đến ngày được hẹn trả kết quả thì người nước ngoài hoặc là đương sự được ủy quyền sẽ cầm theo biên nhận và đến nhận kết quả tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh. Sau khi cơ quan quản lý xuất nhập cảnh xác nhận hồ sơ hợp lệ và hoàn thành lệ phí thì người nước ngoài có thể chờ từ 5 đến 7 ngày để được xét duyệt hồ sơ gia hạn visa Việt Nam. Sau khi nhận kết quả rồi thì bạn sẽ nhận được một visa mới với một thời hạn mới. Lệ phí xin visa cho người nước ngoài. Visa có giá trị một lần 25 đô. Visa có giá trị nhiều lần tối đa là 3 tháng. Phí sẽ là 50 đô. 3 đến 6 tháng sẽ là 95 đô. 6 tháng đến 1 năm sẽ là 135 đô. Visa cho trẻ em người nước ngoài dưới 14 tuổi sẽ là 25 đô. Tuy nhiên, bạn cần lưu ý nếu bạn vừa nhận được kết quả của gia hạn visa Việt Nam, tuy nhiên bằng một lý do nào đó bạn phải rời khỏi Việt Nam, thì trong trường hợp đó visa gia hạn của bạn sẽ bị hết hiệu lực ngay lập tức và không thể dùng để trở lại nhập cảnh vào Việt Nam. Mọi thông tin của Tân Văn Lan cung cấp trong video clip này đều được chia sẻ tại tânvănlan.com. Bạn sẽ nhấn vào phần mô tả ở bên dưới để có thể biết thêm thông tin chi tiết nha. Nếu bạn chưa rõ thông tin nào hoặc là thời gian quá bận rộn cần được hỗ trợ thêm thì bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới hoặc gọi vào hotline 0867 877725 để được hỗ trợ nhanh nhất nha. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo để có thể chia sẻ những thông tin và thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam cho người nước ngoài nha.